Với những ai đang đọc những dòng này, các bạn chắc cũng giống như tôi thôi. Chúng ta đều được sinh ra và lớn lên dưới mái ấm của một gia đình. Đương nhiên là chẳng gia đình nào là hoàn hảo cả. Tôi sống trong một gia đình tuy đôi lúc có bất hòa, nhưng lại tràn ngập tình yêu thương. Một gia đình nhỏ, nhưng đối với tôi lại quan trọng hơn cả thế giới. Và tôi yêu cái gia đình nhỏ bé đấy. Vì sao à? Để tôi kể cho các bạn nghe. The things I used to like, I don't like anymore. I want a lot of other things I've never had before. It's just like Papa says. I sit around and mope. Mỗi buổi chiều sau khi trở về nhà từ trường học, đập ngay vào mắt tôi luôn là khung cảnh này đây. Bố và mẹ tôi đứng trong bếp, cùng nhau chuẩn bị bữa tối, trao nhau những cử chỉ ngọt ngào. I'm a dope. Họ lúc nào cũng như vậy đấy. Kể cả khi chúng tôi có nhăn mặt bĩu môi hay là cả gia đình đang ở chốn đông người, họ luôn hành xử như một cặp uyên ương vậy. Mà tôi cũng chẳng thể than thở quá nhiều được, bởi vì nhờ có họ mà căn nhà nhỏ lại luôn tràn ngập không khí của tình yêu. Và cũng chính nhờ không khí của tình yêu ấy mà mọi chuyện xấu dường như bất tồi tệ hơn. Ví dụ như điểm số của tôi chẳng hạn. Các bạn thấy đấy, tôi không phải là học sinh giỏi. Trái lại, khi nhắc đến thành tích học tập của tôi, các thầy cô chỉ biết lắc đầu thở dài. Ví dụ như kết quả của bài kiểm tra ngày hôm nay chẳng hạn. Thế nhưng mà bố mẹ tôi lại chưa bao giờ giận dữ về điều ấy cả. Mẹ tôi luôn muốn tôi theo đuổi ước mơ làm nhạc công, và bố tôi luôn bảo rằng học hành không phải là con đường duy nhất để thành đạt. Vì thế nên kể cả với kết quả bài kiểm tra kém như ngày hôm nay, bố tôi sẽ không bao giờ mắng mỏ tôi hay thậm chí là đánh đập tôi vì điều ấy cả. Bố mẹ tôi là nhất mà. À, đây là em gái tôi đấy. Con bé kém tôi 2 tuổi, nhưng mà tôi luôn coi nó như một đứa bạn thân từ hồi cả hai còn bé tí. Cứ mỗi buổi chiều sau khi tan trường, chúng tôi thường vào phòng con bé chơi, rồi nói đủ thứ chuyện trên đời. Em gái tôi luôn ở bên tôi mỗi khi tôi cần, động viên tôi vượt qua những khó khăn, hay chỉ đơn thuần là nghe những tâm sự mà tôi muốn giải bày. Đổi lại, tôi luôn cố làm một người anh gương mẫu, và trên hết là một người bạn thật sự của con bé. Nếu mà trong cuộc đời tôi không có đứa em gái tuyệt vời như thế này, chả biết tôi sẽ sống sao nữa. À, chắc là bố tôi gọi ra ăn cơm đấy. Nếu có một khoảng thời gian mà tôi thích nhất ở trong ngày, đó chính là bữa cơm gia đình. Bởi vì đó là khi tôi được nhìn thấy một bàn ăn toàn những món ngon mẹ làm. Và khuôn mặt tươi cười của mẹ, mặc dù mẹ đã tốn rất nhiều công sức để chuẩn bị những món ăn ngon đấy. Đó là khi chúng tôi được nghe những câu chuyện đùa của bố, mặc dù ai cũng biết rằng ngoài mẹ ra chẳng mấy ai thấy nó buồn cười. Những nhà khác, người ta ăn tối là để cho no bụng, còn với chúng tôi, tiếng đũa thìa lách cách đập vào nhau chỉ là cái cớ để mọi người được ngồi cùng nhau và chia sẻ về một ngày của mình. Ở hai bên đầu sẽ luôn có bố và mẹ luôn đắm chìm trong tình yêu, và tiếp theo đó là chúng tôi tận hưởng thời gian của mình ở bên họ. Nhìn khung cảnh này, các bạn cũng có thể cảm nhận được đúng không? Lý do tại sao tôi yêu gia đình này như thế. Với những ai đang đọc những dòng này, các bạn chắc cũng giống như tôi thôi. Chúng ta đều được sinh ra và lớn lên dưới mái ấm của một gia đình. Và tôi yêu cái gia đình nhỏ bé đấy. Vì sao à?
Bố tôi luôn bảo rằng gia đình như một chiếc ổ khóa vậy. Một chiếc ổ khóa bền chắc luôn khiến ta cảm thấy an toàn, cho ta cảm giác bình yên, là nơi để cho ta về. Và tôi tin vào điều bố nói. Cứ vào mỗi đêm trước khi đi ngủ, tôi đều đứng đây trước khung cửa sổ này, các bạn biết đấy, để ước. Nghe thì có vẻ hơi buồn cười, nhưng đấy là điều mà tôi tin. Tôi ước một tương lai sáng lạn cho bản thân, cho những gì mình theo đuổi. Tôi ước cho em gái rằng bố mẹ sẽ bớt khắt khen với nó về mấy vụ yêu đương. Và tôi ước chúng tôi sẽ luôn có mặt vì nhau, dù cuộc đời có trôi đi đâu chăng nữa. Tôi ước cho hôn nhân của bố mẹ, tôi muốn nó mãi bền lâu, và mong những câu đùa của bố sẽ bớt nhạt nhẽo hơn qua thời gian. Tôi ước những điều nhỏ nhặt, nhưng đó là những thứ duy nhất mà tôi cần. Và mỗi đêm, tôi đều nhìn xuống phía dưới khung cửa sổ của mình, cách tôi 15 tầng, nhìn vào màn đêm với ánh đèn đường với vài người qua lại. Và tôi tự bảo bản thân rằng nếu bây giờ mình ngã xuống, chắc sẽ đau lắm nhỉ. Rồi cãi nhau tiếp đi. Một. Thế nghe trong tai sao? Kệ chúng ta đi. Ok, đây đúng rồi. Why is smiling? Look at. Cái là một, E là hai, R của lớp nhỉ? Ta chỉ một sự tập đi. I don't care. Tại sao ông cũng cười có cái. Sáng ngày hôm nay, tức ngày 6 tháng 9, vào lúc 4 giờ 20 sáng, người dân ở khu chung cư X bàng hoàng trước sự phát hiện thi thể của một thanh niên được cho là thiệt mạng do rơi từ trên tầng cao xuống. Cơ quan điều tra đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường để làm rõ vụ việc, và hiện giờ vẫn chưa có thông tin chính thức nào được công bố. Đáng nói hơn, đây là vụ việc nghiêm trọng thứ hai đã xảy ra tại tòa chung cư X trong vòng 3 tháng trở lại đây, dấy lên quan ngại sâu sắc cho cộng đồng dân cư ở đó. Liệu vụ việc này có liên quan gì đến vụ án phòng 504, nơi một bé gái bị cưỡng hiếp đến thiệt mạng trong chính ngôi nhà của mình không? Vẫn là một dấu hỏi lớn chưa được trả lời. Tin tiếp theo.